Xin chào các bạn. Được biết đến qua những bộ phim võ thuật và TVB nổi tiếng, làm khuynh đảo màn ảnh thế giới, Hồng Kông được ví như xứ cảng thơm của châu Á, là một phần tách rời của Trung Quốc. Hồng Kông vẫn chứng minh mình là một đất nước độc lập khi sử dụng tiền tệ, ngôn ngữ và hệ thống pháp lý riêng. Nếu bạn yêu thích vẻ đẹp của những tòa nhà chọc trời hay bị cuốn hút bởi nét ẩm thực đậm chất Trung Hoa, thì Hồng Kông là bến đỗ lý tưởng nhất cho những chuyến du lịch châu Á. Du lịch Hồng Kông đến với thành phố đẹp nhất châu Á về đêm. Hồng Kông được biết đến là một trong những địa điểm ít bị tác động bởi thời đại, vì cho dù xứ cảng thơm có phát triển hiện đại đến đâu, thì mỗi ngóc ngách của nơi này vẫn giữ gần như nguyên vẹn nét khoai cổ. Dù cho khi về đêm, Hồng Kông hiện lên với một thế giới xa hoa, lộng lẫy thì đâu đó vẫn còn đọng lại vẻ xưa cũ. Vẻ đẹp ấy bao trùm lên con người, văn hóa và cả ẩm thực. Đây cũng là một trong những điều quyến rũ thu khách quốc tế đến đây ngày một nhiều. Hồng Kông không chỉ có làng Quế Vượng, đại lộ ngôi sao hay vịnh Victoria, mà còn hàng loạt những điểm đến giải trí hoành tráng, danh thắng thiên tuyệt đẹp hay những khu chợ đêm náo nhiệt. Tất cả đã vẽ nên một Hồng Kông đa sắc màu, từ một đảo lao tao đầy nhẹ nhàng cho đến những trò chơi cảm giác mạnh với nỗi sợ hãi lên đến tột độ. Hay từ vẻ uy nghiêm, trầm mặc của tháp đồng hồ cho đến những buổi tiệc đêm sôi động. Hồng Kông, trong mắt nhiều người là một xứ sở thần tiên. Kinh nghiệm du lịch Hồng Kông nên đi vào thời gian nào để có một chuyến đi thuận tiện, nhiều kỷ niệm và quan trọng hơn hết là an toàn? Một trong những kinh nghiệm du lịch Hồng Kông là mọi người nhớ tìm hiểu kỹ về thời điểm đẹp nhất để đi. Từ thông tin du lịch Hồng Kông của những bạn thổ địa, thời gian lý tưởng nhất để đi Hồng Kông đó là từ sau Tết âm lịch đến tháng 5, đẹp nhất là tháng 3, tháng 4. Hoặc bạn có thể đi vào tháng 9 cho đến tháng 12, đẹp nhất là tháng 10,11. Trong hai khoảng thời gian này, Hồng Kông có khí hậu khá là mát mẻ, nắng ấm và không phải là mùa mưa bão nên rất là lý tưởng để tham quan, vui chơi. Từ tháng 5 cho đến tháng 9 là mùa gió bão typhoon ở Hồng Kông nên bạn nên tránh đi vào thời điểm này. Trong khi đó, từ tháng 6 cho đến tháng 8 là mùa nóng như ở Việt Nam. Từ tháng 12 cho đến tháng 2 năm sau thì rơi vào mùa đông, nên nhiệt độ có thể rơi vào mức dưới 10 độ C. Cách làm visa đi du lịch Hồng Kông. Chi phí xin visa đi du lịch Hồng Kông có thể bạn chưa biết, nhưng thủ tục xin visa du lịch Hồng Kông khá là rắc rối và mất thời gian, có thể lên đến 1 tháng hoặc có thể lâu hơn. Nên nếu bạn muốn đi Hồng Kông, cũng đừng gấp mua vé máy bay sớm làm gì, đợi khi chắc hẳn có visa trong tay rồi hẳn đặt vé máy bay. Nếu đặt sớm mà không xin được visa, hoặc lỡ mấy giấy tờ này nọ thì coi như mất tiền mua vé máy bay mà không đi được. Kinh nghiệm du lịch Hồng Kông cho bạn là nếu không có thời gian cũng như sợ các thủ tục rắc rối, lằng nhằng, bạn có thể nhờ bên dịch vụ họ làm cho cũng được. Giá làm visa khoảng tầm 3,2 triệu, chờ 1 tháng là có kết quả. Hầu như các công ty đều sẽ trả lại chi phí 100% nếu không xin được visa, nên bạn cứ yên tâm mà book dịch vụ cho khỏe. Hiện nay, có 2 loại visa đi du lịch Hồng Kông, thời gian lưu trú từ 7-30 ngày. Nếu là loại visa dễ thì tầm khoảng 7 đến 10 ngày thôi. Chi phí xin visa tầm khoảng từ 100 USD, 120 USD, cũng tùy vào từng thời điểm, có thể thấp hơn hoặc cao hơn. Chi phí này sẽ bao gồm 3 loại phí. Phí chuyển hồ sơ tầm 20 USD và phí trung tâm tiếp nhận khoảng 30 USD, phí lãnh sự là 30 USD, phí dịch thuật tầm 20 đến 50 USD. Ngoài ra còn có một số các chi phí khác nữa. Kinh nghiệm du lịch Hồng Kông bằng phương tiện gì? Từ Việt Nam sang du lịch Hồng Kông bằng cách nào? Từ Việt Nam có chuyến bay thẳng đến Hồng Kông chỉ mất tầm 2 tiếng đồng hồ. Riêng một số chặng bay có nối chuyến như Thai Airways hay Cathay Pacific thì sẽ kéo dài từ 4 đến 5 tiếng. Vé máy bay đi du lịch Hồng Kông bao nhiêu tiền? Với những bạn đi du lịch Hồng Kông tự túc thì cần nên biết giá vé từ Việt Nam bay sang Hồng Kông bao nhiêu tiền. Bạn có thể chọn xuất phát từ một trong 3 sân bay là Nội Bài, Tân Sơn Nhất hay sân bay quốc tế Đà Nẵng nếu muốn đi Hồng Kông. Hiện tại, có đến hơn 40 hãng phục vụ các chuyến bay đến đất nước này. Ví dụ như Vietnam Airlines, Vietjet, Hong Kong Airlines. Du lịch Hồng Kông. Cách di chuyển từ sân bay đến trung tâm thành phố. Sau khi đã làm thủ tục nhập cảnh xong xuôi, bạn cần tìm cách di chuyển từ sân bay về trung tâm của Hồng Kông. Bạn có thể lựa chọn giữa hai cách, đó là đi xe buýt hoặc là Airport Express. Các phương tiện di chuyển trong nội thành Hồng Kông. Tàu điện ngầm MRT, phương tiện thông dụng nhất ở Hồng Kông. Thêm một kinh nghiệm du lịch Hồng Kông bạn nên biết, đó là ở đây hệ thống giao thông cực kỳ phát triển, có thể nói khá là tiện lợi. Phương tiện phổ biến nhất là tàu điện ngầm, gọi tắt là MTR. Có một tin mà bạn nên vui mừng, vì hệ thống tàu điện ngầm MTR ở Hồng Kông rất đa dạng. Nó bao phủ toàn bộ thành phố nên bạn có thể di chuyển đến mọi địa điểm mong muốn. Nếu bạn đến du lịch Hồng Kông, bạn nên mua thẻ Actrbus. Đây được xem như một chiếc thẻ thần thánh, rất cần cho việc đi lại trong nội thành. Giá mỗi chiếc thẻ này có giá tầm 150 HKD, tính ra hơn 400k, rất dễ dàng để mua tại sân bay, trạm MTR hoặc là các cửa hàng tiện lợi, ví dụ như 7-Eleven. Vậy là chỉ cần một chiếc thẻ Actrbus là bạn có thể đi hết mọi chỗ, giá cực rẻ, không cần phải thuê taxi đắt đỏ.
Bên cạnh đó bạn cũng không cần phải lo lắng vì phải chuẩn bị tiền lẻ đi tàu hay xe buýt. Ở Hồng Kông có tất cả 90 trạm với 11 line. Thời gian tàu MTR hoạt động là từ 6 giờ sáng đến 12 giờ đêm, cứ 24 phút lại có một chuyến. Nên nếu bỏ lỡ chuyến này, bạn có thể đứng đợi để bắt chuyến sau, không cần lo lắng gì cả. Giờ cao điểm ở Hồng Kông rơi vào tầm 7 giờ 30 phút đến 9 giờ 30 phút và 17 giờ đến 19 giờ nên nếu không muốn chen lấn, bạn nên tránh đi vào khung giờ này. Hệ thống xe buýt City Fly ở du lịch Hồng Kông, bạn sẽ dễ thấy những chiếc xe buýt 2 tầng với màu sắc rất nổi bật. Đây cũng là phương tiện di chuyển chủ yếu của người dân. Đi xe buýt, bạn nhớ chọn ngồi ở tầng 2 vì có thể ngắm toàn cảnh mọi thứ ở trên cao, cảm giác khá là tuyệt. Bạn có thể sử dụng thẻ Octopus để thanh toán, giá thường rẻ hơn so với đi tàu điện ngầm. Nếu không có thẻ Octopus, bạn nên mang theo một ít tiền lẻ HKD để mua vé, vì ở đây nếu trên xe buýt người ta sẽ không thối lại tiền thừa. Taxi Hồng Kông đây là phương tiện di chuyển tiện lợi nhưng khá là mắc, giá cả không niêm yết như xe buýt hay tàu điện nên rất dễ bị chặt chém. Cũng giống như xe buýt, hệ thống xe taxi ở Hồng Kông cũng được chia theo từng tuyến. Tùy vào điểm mà bạn cần đến mà chọn loại xe buýt cho tương ứng. Ví dụ như màu đỏ là xe đi đến trung tâm, xanh lá là xe đi đến New Territories, còn xanh dương là dành cho những ai đi đến đảo Lan Tao. Du lịch Hồng Kông bạn cần lưu ý trước điều gì? Địa lý Hồng Kông chia là 4 khu vực gồm đảo Lan Tao, Kowloon, Hồng Kông Cửu Long và Tân Giới. Vị trí sân bay và Disneyland nằm ở đảo Lan Ta, cũng là hòn đảo lớn nhất. Di chuyển đến khu vực trung tâm khoảng 20 đến 30 phút. Trong khi đó, khu trung tâm tài chính, kinh tế tập trung đông dân cư nhất phải kể đến là Hồng Kông. Học một chút câu tiếng Anh giao tiếp. Hồng Kông là một vùng lãnh thổ đặc biệt của Trung Quốc, nhưng trước đây lại thuộc Anh, nên bạn đừng quá ngạc nhiên khi thấy người dân ở đây cùng lúc sử dụng hai thứ tiếng, đó là tiếng Quảng Đông và tiếng Anh. Vì thế, nếu như bạn có một chút vốn tiếng Anh hoặc tiếng Quảng Đông cũng là một lợi thế. Khi đó, bạn có thể chủ động hỏi đường khi bị mất phương hướng, hoặc là khi muốn hỏi giá cả. Ngoài những câu giao tiếp cơ bản về chào hỏi, nhờ chỉ đường hay hỏi giá, bạn nên học cách đọc tên các địa điểm nổi tiếng ở Hồng Kông, có thể bằng tiếng Quảng Đông hoặc tiếng Anh đều được. Bên cạnh đó, Hồng Kông được biết đến là thiên đường ẩm thực của châu Á, nên bạn cũng cần học cả tên cả những món đặc sản ở đây như đậu phụ thối, dinh xum, trà sữa, mì vằn thắng. Nên mua sẵn thẻ Octopus như đã chia sẻ ở trên. Thẻ Octopus rất phổ biến ở Hồng Kông, có thể xem là phương tiện di chuyển chủ yếu của người dân. Nó có thể dùng để mua vé đi tàu điện MTR, buýt, thậm chí là các cửa hàng tiện lợi hoặc một số quán ăn. Sau khi làm thủ tục nhập cảnh, bạn có thể mua nó ở sân bay luôn, hoặc đến các trạm ga tàu hay các cửa hàng tiện lợi đều có bán. Lưu ý, theo như kinh nghiệm du lịch Hồng Kông, trong thẻ có sẵn 50 HKD để dùng, nếu hết bạn có thể nạp vào thêm. Còn nếu khi kết thúc chuyến đi, nếu trong thẻ còn dư, bạn nhớ giữ lại thẻ để lấy lại tiền ở sân bay. Quy đổi sang tiền Hồng Kông để sử dụng. Để có thể dễ dàng sử dụng khi sang du lịch Hồng Kông, bạn cần nên đổi ít tiền ở sân bay để đi tàu. Theo như kinh nghiệm du lịch Hồng Kông mà không phải ai cũng biết, đó là khi đổi tiền ở các tiệm sẽ được giá cao hơn ở sân bay, nên ở sân bay chỉ nên đổi một ít thôi. Ở trong trung tâm thành phố có khá nhiều tiệm đổi tiền, nên bạn cứ so sánh giá bên nào cao hơn thì đổi. Nhớ đổi từ đồng USD để đổi cho dễ. Hồng Kông là một phần lãnh thổ của Trung Quốc, nhưng Hồng Kông lại sử dụng tiền tệ riêng là HKD. Hiện nay, một HKD có giá quy đổi ra tiền Việt là gần 3.000 VND, một USD sẽ quy đổi ra tầm 7.85 HKD. Kinh nghiệm du lịch Hồng Kông nên lưu trú ở khách sạn nào? Kinh nghiệm lưu trú tại các khách sạn Hồng Kông để có thể đi lại dễ dàng, thuận tiện. Theo như kinh nghiệm du lịch Hồng Kông, các bạn nên lựa chọn các khách sạn ở khu tiến sĩ Im Sa Chi Y vì ở đây tập trung rất nhiều các dịch vụ như hàng quán, ăn uống. Hơn nữa, lại gần với bến tàu Victoria, rất lý tưởng để buổi tối có thể đi bộ ra xem trình diễn ánh sáng. Hay đi chợ đêm ở khu Mông Cúc cũng rất tiện đường, đồ ở đây cực rẻ luôn. Ngoài ra, nếu muốn tìm đến các trung tâm tài chính, khu ăn chơi về đêm thì Central hoặc Causeway Bay đều là những khu mua sắm sầm uất, đắt đổ bậc nhất Hồng Kông. Còn nếu muốn tìm đến những khu vực yên tĩnh thì bạn có thể đến Sa Tinh. Nốt, nếu bạn quan tâm đến việc tìm chọn một chỗ nghỉ lý tưởng để tham quan, ngắm cảnh cũng như tiết kiệm chi phí thì nên đến tiến sĩ Im Sa Chi Y, Tim Sa Chuy hoặc Mông Cốc vì có rất nhiều điều thú vị. Hơn nữa các khu chợ địa phương, ăn uống mua sắm cũng tấp nập mà giá cả lại phải chăng. Hệ thống MRT và xe buýt ở Hồng Kông cũng khá phát triển, nên nếu không cần thiết thì cũng không phải ở trung tâm cho tốn kém. Du lịch Hồng Kông, những địa điểm tham quan nổi tiếng nhất ghé thăm Choi Hung Estate tràn ngập màu sắc. Choi Hung Estate chính là background sống ảo của giới trẻ Hồng Kông. Hàng nghìn người đổ về đây mỗi ngày chỉ để có được những bức hình độc lạ. Một khu chung cư hiện lên trên ảnh với những tầng màu sắc khác nhau, tạo nên một tổng thể cực kỳ độc đáo và lạ mắt. Nhiều người còn ưu ái đặt cho nơi đây cái tên là chung cư cầu vồng. Sự sáng tạo này thực ra cũng mang một ý nghĩa rất đặc biệt.
Bởi họ muốn xua tan đi sự gò bó, ngột ngạt nên đã quyết định tô thật nhiều màu để mang đến một chút gì đó tươi sáng, vui vẻ hơn. Chung cư Hoi Hung Estate nằm ở số 2 TTY Ave, Ngao Chi Quan, nằm ngay khu vực trung tâm nên tìm đường rất dễ. Nếu muốn đến đây, bạn chỉ cần đi tàu điện MRT đi đến trạm Choi Hung, chọn Lai, tông và ra bằng cổng C3 hoặc C4 là được. Làng Quế Phường, điểm vui chơi nóng bỏng nhất thế giới. Không chỉ là địa điểm ăn chơi nổi tiếng ở Hồng Kông, Làng Quế Phường còn được biết đến trên khắp thế giới. Nằm ở giữa đường Wyndham và Dagula, nơi đây với hơn 100 nhà hàng, quán bar nằm san sát nhau, tạo ra một phố ăn chơi khét lẹt về đêm, thu hút không chỉ giới trẻ địa phương mà còn là những vị khách quốc tế. Ở Làng Quế Phường phục vụ chủ yếu hai nhóm khách, đó là dân văn phòng và khách nước ngoài. Các quán bar ở đây cũng chia ra hai khung giờ: Happy Hour từ 17 giờ đến 21 giờ dành cho giới văn phòng, Free Hour bắt đầu từ 22 giờ dành cho sinh viên đại học và khách nước ngoài. Không chỉ là chốn giải trí về đêm mà Làng Quế Phường vào mỗi dịp năm mới hay các dịp lễ lớn đều có tổ chức các buổi biểu diễn, hóa trang rất độc đáo. Hầu như đồ uống ở đây đều rất rẻ, chủ yếu là tiền bo cho nhân viên cũng như các dịch vụ khác. Những điểm du lịch Hồng Kông nổi tiếng trên đỉnh núi Thái Bình. Check-in đỉnh núi Victoria, ngắm toàn thành phố đứng từ đỉnh Victoria. Bạn có thể ngắm toàn cảnh 360 độ vẻ đẹp hiện đại, lung linh của xứ Cảng Thơm. Đây cũng chính là điểm cao nhất trên đảo Hồng Kông. Nếu là lần đầu tiên đến đây, chưa có bất kỳ kinh nghiệm du lịch Hồng Kông nào, có thể bạn sẽ bị lẫn lộn, bởi Victoria còn có tên gọi là núi Dơ Vic hay núi Thái Bình. Chính vẻ đẹp yên bình, sắc xanh ngập tràn khắp mọi nơi và khí hậu trong lành đã khiến nơi này trở thành điểm du lịch hấp dẫn bậc nhất ở Hồng Kông. Từ đỉnh núi Victoria, bạn có thể đưa tầm nhìn ra xa tới những tòa nhà dọc trời và cảng Victoria xinh đẹp, hay những con đường dẫn đến thảm đồi xanh của New Territory. Dơ Vic Tower với mô phỏng hình chiếc thuyền, nơi có khu vực ngắm cảnh siêu rộng mang tên Sky Terrace 148, cũng chính là địa điểm check-in hấp dẫn nhất ở Hồng Kông. Dơ Vic Tower tháp Thái Bình và Sky Terrace 148 mô phỏng theo hình ảnh chiếc thuyền màu trắng. Dơ Vic Tower đưa bạn đến với Sky Terrace 148 ở tầng số 5, cũng là địa điểm ngắm toàn thành phố đẹp nhất. Khác biệt hoàn toàn với khí hậu ở những đường núi. Một khi đã đặt chân lên đỉnh núi Thái Bình, bạn sẽ bị thu hút bởi khung cảnh tươi đẹp của thành phố từ trên cao, cảm nhận luôn không khí mát lạnh đến tê người. Mr. Cờ đưa bạn đến với Vic Tower chính là Mr. Cờ, tuyến đường bộ mang đến trải nghiệm đi bộ vòng quanh núi để cảm nhận khung cảnh trong lành của núi Thái Bình, hay còn gọi là Victoria Peak. Hãy chọn cách xuất phát từ trạm xe điện Vic Tram để ngắm toàn cảnh của một Hồng Kông hiện đại qua khung cửa kính. Công viên đại dương Hồng Kông, Âu Thịnh Bắc. Nếu bạn thích thú vui thiên nhiên, yêu động vật hay muốn trải nghiệm những cái mới, thì công viên đại dương chính là sự lựa chọn hàng đầu. Nơi đây cũng đã được bình chọn là một trong 6 công viên đáng đến nhất toàn châu Á và là xếp thứ 7 trong số những công viên được yêu thích nhất trên thế giới. Âu Thịnh Bắc chính là nơi hội tụ của những loại sinh vật biển cũng như những tiết mục đặc sắc. Với diện tích rộng lớn lên đến 900,000 m2 để có thể khám phá tất tần tật mọi thứ từ A Z, bạn phải đi bằng cáp treo. Đặc biệt, các cabin đều có thiết kế mở nên tạo cảm giác như đang bay giữa không trung vậy. Dù mãi mê với cảnh đẹp nhưng bạn cũng đừng bỏ lỡ những địa điểm sau. Âu Hồng Kông là không gian mang đến cơ hội trải nghiệm nhiều những cuộc sống của người dân du cảng từ những năm 1950. Những màn biểu diễn hí kịch tràn ngập màu sắc tuyệt vời nhớ về lịch sử của Hồng Kông gắn liền với nền văn hóa của thành phố này. Đến đây, bạn có thể tham quan, chụp ảnh cùng những nhân vật nổi tiếng trong giới nghệ thuật hoa ngữ như Lý Tiểu Long, Đặng Lệ Quân, Chu Bá Chi, Chu Tử Bình. Ngoài ra ở tại Madame Tussauds cũng hội tụ các nhân vật có tầm ảnh hưởng trên thế giới như Lady Gaga, Marilyn Monroe, David Beckham. Kinh nghiệm mua sắm ở Hồng Kông. Bạn nên nằm lòng Hồng Kông được biết là quốc gia miễn thuế trừ rượu và thuốc lá, nên giá các mặt hàng thường rẻ hơn so với các trung tâm thương mại ở Việt Nam. Do đó, bạn có thể thoải mái trong việc chi tiêu. Trong khi đó, Hồng Kông chính là một trong những trung tâm kinh tế, thương mại sầm uất của Trung Hoa đại lục, nên bạn sẽ thấy ở Hồng Kông tập trung rất nhiều các trung tâm thương mại, cửa hàng thời trang. Đến Hồng Kông, bạn có thể mua sắm đồ trang sức, mỹ phẩm, đồ điện tử, quần áo, đồ ăn, sữa bột. Khi mua sắm ở đây, bạn có thể thoải mái thanh toán bằng tiền mặt, các loại thẻ tín dụng như Visa, Mastercard. Bạn cũng nên cân nhắc vì ở Hồng Kông có rất nhiều cửa hàng bán đồ giả, đồ second hand. Những trung tâm mua sắm nổi tiếng không thể bỏ lỡ khi đi du lịch Hồng Kông. Vịnh Causeway nói đến một trong những khu trung tâm mua sắm hiện đại, xa hoa bậc nhất ở Hồng Kông, không thể không nhắc đến Causeway Bay. Nơi đây tập trung hai khu thương mại khá lớn, đó là Sogo và Mitsubishi. Sogo giống như một cửa hàng bách hóa khổng lồ, có tất cả 12 tầng là những cửa hàng chuyên kinh doanh các mặt hàng thời trang, mỹ phẩm đến hàng tiêu dùng và cả đồ chơi trẻ em. Đối diện đó là Mitsubishi, cực kỳ sầm uất với các cửa hàng thời trang, cũng không thiếu các mặt hàng đồ dùng dân với giá phải chăng. Ngoài ra, Causeway Bay còn nổi tiếng với khu shopping Times Square với tất cả 8 lầu là nơi lý tưởng để mua sắm. Ngoài ra còn có hàng
tiệm cà phê, bar, quán bar, nhà hàng. Trung tâm Hồng Kông được biết đến là kinh đô thời trang của châu Á, nên khi đến khu vực trung tâm của Hồng Kông, bạn có thể dễ dàng nhìn thấy sự xuất hiện của các cửa hàng cao cấp, trung tâm mua sắm, các cửa hàng thời trang đều tập trung tại đây. Du lịch Hồng Kông ăn gì, ở đâu? Kinh nghiệm ăn uống giá rẻ gợi ý các đặc sản Hồng Kông, nhất định phải thử kèm địa chỉ ngon miệng trên Hồng Kông được biết đến là thiên đường ẩm thực mà bạn đang tìm kiếm bấy lâu nay. Nếu chỉ nhìn qua những bức hình hoặc các clip giới thiệu về món ăn cũng đủ thấy ẩm thực Hồng Kông hấp dẫn đến thế nào. Không chỉ là ngỗng quay giòn, bánh tát trứng mà còn là món trà sữa của Hồng Kông được giới trẻ yêu thích. Bánh tát trứng đây là một món ăn vặt rất được yêu thích với lớp vỏ giòn tan cùng những trứng bên trong bánh này. Bạn có thể gặp những tiệm bánh tát trứng ở bất cứ đâu trên đường phố Hồng Kông, đừng bỏ lỡ bất cứ cơ hội nào để thưởng thức món bánh yêu thích này. Trà sữa Hồng Kông được biết đến là một trong những đất nước cho ra đời những ly trà sữa đầu tiên trên thế giới. Không ngạc nhiên khi Hồng Kông được ví như thiên đường trà sữa. Nhờ công thức bí truyền, trà sữa ở xứ Cảng thơm ngọt và tươi hơn so với những cốc trà sữa ở các quốc gia khác. Bạn có thể tìm đến các gian hàng trà sữa của thương hiệu Lam Phong Yuan. Đây là món trà sữa ngon nhất ở Hồng Kông. Trà sữa ở đây được pha từ 5 loại lá trà khác nhau nên hương vị cực kỳ đặc trưng, không thể tìm thấy ở đâu và cũng không thể sao chép. Ngỗng quay, một trong những đặc sản nổi tiếng của xứ Cảng thơm đó là ngỗng quay. Độ nổi tiếng của nó có thể sánh như vịt Bắc Kinh ở Trung Quốc. Lớp vỏ giòn bên ngoài với bên trong là miếng thịt ngỗng mềm ngon, đậm đà phủ lên đó là nước sốt mật ngọt dịu mang lại hương vị rất độc đáo. Nhưng khi nói đến đặc sản Hồng Kông thì không thể bỏ qua diêm sưng, món ăn đại diện cho xứ Cảng thơm. Một chiếc diêm sưng nhỏ xíu, đưa đủ một lần ăn rất lý tưởng để thưởng thức cả ngày. Tại Hồng Kông, các quán ăn ngoài diêm sưng là món chính, còn có các loại bánh khác như bánh cuộn, á chảo, bánh bao. Điều thích nhất vẫn là diêm sưng nhân tôm, được thay nguyên do trong một lớp bột mịn. Đợi khi hấp lên, đưa vào miệng ngay thì vẫn còn nóng hổi để cảm nhận được vị ngọt, độ dai vừa phải của nhân tôm bên trong. Ở bên ngoài lớp bánh mềm rất ấn tượng. Mì bò cũng là một trong những món ăn mà những du khách lần đầu tiên du lịch Hồng Kông nên thử ghé ăn. Việc ở một cửa hàng mang tên Wagyu ở Hồng Kông được biết đến là nơi có món ăn làm từ bò ngon nhất thế giới. Những tô mì bò tuy đơn giản, chỉ có hai nguyên liệu chính là mì và bò, sức hấp dẫn không thua kém với món xa xỉ nào. Đậu hũ thối, hay còn gọi là đậu hũ thúi hay đậu hũ thối là những cái tên mà người ta đặt cho một món ăn có mùi hôi thối ở Hồng Kông. Ở đất nước này, chỉ có đậu hũ thối bán nhiều, còn thúi là mặt đặc sản ở khu phố đường gần, quán lề đường chữ ít ở trong nhà hàng. Dù cho mùi đậu hũ thối kinh dị như mùi tất, nhưng hồi chung thì lại là món khoái khẩu của người dân Hồng Kông. Nếu bạn là tín đồ của những bộ phim TVB thì nhất định phải nếm thử mùi vị của những món này khi đi du lịch Hồng Kông. Mì Văn Thắn là một trong những món ăn chung của ẩm thực Hồng Kông. Mì Văn Thắn cực kỳ được người địa phương và khách du lịch yêu thích. Cái hấp dẫn đến từ món ăn này có lẽ là độ dai của những sợi mì trứng gà nóng, ăn kèm với há cảo mềm mại cùng thịt heo thái lát. Thêm vào đó là những cọng rau cải xanh tươi làm điểm nhấn và nước mì ngọt tự nhiên. Những điều cần lưu ý khi đi du lịch Hồng Kông: ở Hồng Kông có nhiều điều thú vị và nội lệ và nguyên tắc riêng, chính vì thế bạn cần phải biết rõ để không bị bỡ ngỡ. Hay hơn hết là có một chuyến an toàn, chọn niềm vui và không dính vào những việc đáng tiếc khác trong thời gian lưu trú ở đây. Ở Hồng Kông cái gì cũng đắt đỏ, vì thế cho nên bạn nên cân nhắc trước khi tiêu tiền vào một việc nào đó, ví dụ như mua sắm hoặc đến những sòng bạc. Bạn nên mang theo cả jack cắm điện 3 chấu vì nó được sử dụng khá nhiều ở Hồng Kông. Với những bạn đi tour Hồng Kông, nên luôn chú ý bám sát đoàn vì phần lớn các điểm tham quan ở đây đều vào một cửa và đa là một cửa khác. Theo kinh nghiệm du lịch Hồng Kông, bạn tuyệt đối không được hạt đổ bừa bãi vì nó là một lệnh cấm ở đây. Nếu bị phát hiện sẽ bị phạt khoảng 14 triệu tiền Việt Nam. Thêm một điều nữa, Hồng Kông dù